Một ngôi làng nông thôn của Trung Quốc nhưng mà thực tế là trông không khác gì Việt Nam. Nì sân thì hào mà. Sân thì hào mà. Thầy hầu á. Sân thì hào. Mô hậu á. Mô hậu á. À, hình như là ở đây có chỗ này là một cái ui, nì chai chua sần mơ. Chai chua sần mơ. Sao dạo nha. Sao dảo. À, tôi dạo chi à, thì mới phăng chi thế. Đây là một cái mô hình khá là phổ biến ở Trung Quốc và mình không ngờ là ở nông thôn thì người ta cũng làm như vậy. Mặc dù là người Trung Quốc họ rất là không thích, rất là ghét người Nhật. Tuy nhiên là cái việc sử dụng xe Toyota thì lại rất là nhiều. Đó, thỉnh thoảng sẽ thấy ui. Đây có 2 con Lexus luôn. À gì? Tôi sở chén ý cưa. 什么？多少钱一个？多少钱一个啊？30、34 多。 Có một cái quan điểm ở trên mạng xã hội Trung Quốc là những người Trung Quốc ấy, thì đàn ông ấy, thì họ sẽ phải đàn bà, con gái ở Việt Nam ấy, thì quý vị khán giả thân mến, chào mừng mọi người đến với kênh của Vương Linh Vlog. Hiện tại thì Linh đang có mặt tại một vùng nông thôn thuộc Quảng Tây, Trung Quốc. Đây là một cái quang cảnh cũng gần với cái con đường chính mà đi lại, con đường giao thông thôi. Và như mọi người có thể thấy là bây giờ đang là khoảng hơn 12 giờ quá buổi trưa. Và vẫn còn khá nhiều những người dân đang làm những cái công việc đồng áng của họ. Đây, bây giờ mình sẽ đi gần đến với những cái điểm của người dân này để xem là họ đang ở đây thì họ đang trồng những cây rau hay là họ đang làm gì mọi người nhé. Đây, mọi người có thấy những cái đám khói đang gọi là đang bay lên từ phía xa xa ngoài kia không? Mặc dù là bây giờ đã là hơn 12 giờ quá buổi trưa rồi, tuy nhiên là vẫn rất là nhiều những người dân của Trung Quốc họ vẫn đang ở ngoài đồng để làm những công việc đồng áng này. Đây, mình đang đi bên cạnh một cái luống rau cải. Và kia thì cũng là rau cải thôi, những loại cải. Còn kia thì là một cái luống về hành. Còn bên này thì mình cũng chưa hiểu là họ đây là trồng gì nữa. Rau muống mọi người ạ. Đó, rau muống này. Đấy, những cái luống rau muống, khoai lang. Đó, bên này, bên trong này thì cũng như vậy thôi. Ở đây thì có 2 cô chú người lớn tuổi. Thằng Lâm à, Ní hảo. Đó, thì hình như là ở đây có chỗ này là một cái ui, người ta khoan một cái gọi là một cái gọi là gì được nhỉ? Cứ gọi là giếng nước nhá. Không phải đâu mọi người. Cái này không thể gọi là giếng nước được, mà nó chỉ là một cái nơi để mà gọi là có thể để nước ở đây thôi. Đúng rồi, người ta sẽ gánh đến và người ta đổ vào đây thôi, chứ không phải là có cái nguồn nước ở trong này ra đâu. Đó. Đây. Cô này thì cô ấy đang trồng gì không biết nữa. Ní hào. Ní hào, ní hào. Và ní hào ạ. Đây là trồng gì nhỉ? Mình chưa rõ. Nì chai chua sần mà. Của khan ý xe. Hóa ra trồng đỗ mọi người ạ. Trồng đỗ đấy. Nì tua ta là. Nì tua ta là. Tua ta á. Những người này là những người gọi là những cái người dân địa phương của Trung Quốc, và có nhiều người họ cũng không biết tiếng phổ thông đâu mọi người ạ. Mình vừa hỏi tuổi cô ấy nhưng mà cô ấy không hiểu. Đấy, ở đây thì họ sẽ nói những cái tiếng ví dụ như là tiếng địa phương, mà cụ thể ở cái khu vực Quảng Tây này thì sẽ sử dụng rất là nhiều những cái tiếng bạc và. Đó, nó sẽ hao cái kiểu tiếng Quảng Đông ấy mọi người ạ. Wow, ở đây thì có những cái luống hành có vẻ như là tốt hơn ở bên ngoài kia rất là nhiều này. Đấy, có rất là nhiều những quý khán giả thì bình luận trên cái kênh của Linh rằng là muốn xem cái quang cảnh của nông thôn Trung Quốc. Thì ngày hôm nay đây, Linh đã đến một cái khu vực nông thôn để quay cho mọi người xem đây. Ở đây có một ông chú này. Ní hào à. Wow. Nì có thể nói Việt吗? Ok. Xie xie. Đấy. Thì không biết là đây chắc là đang gọi là đang giã cái đất này ra thôi để cho đất nó tơi xốp lên, và sau đó thì sẽ
Trồng thì chắc là cũng trồng đỗ. Của Khan thì sao? Đây. Để mình xem là đây là trồng gì nào. À, đây là cái gì nhỉ? Đây này. Có phải là một cái loại kali không? Phân bón không? Chắc là thế mọi người. Đúng rồi. Và đây nữa. Đây thì có, mình đoán đây là do. Đấy. Và do hay là đất cũng không rõ nữa. Đó. Thôi bây giờ mình sẽ tiếp tục nhé. Đi ra bên kia. Xe. Đây, mình sẽ đi ra cái hướng của những cái đám khói kia. Bởi vì ở đấy thì cũng có những người dân khác đang làm việc. Ở đây thì mình thấy có cả những cái ruộng lúa mà người ta đã thu hoạch rồi. Và kể cả cái chỗ này thì trước đó chắc là cũng trồng lúa thôi. Đó. Tuy nhiên là lúa ở đây thì nó không tốt như bên Việt Nam, không đẹp như bên Việt Nam đâu. Tiến gần hơn với cái chỗ có những cái đám khói này rồi. Và ở đây thì mình thấy là những cái luống này người ta đã phủ rơm lên rồi. Còn trồng thì cây này là cây bí à mọi người? Đúng không nhỉ? Bí hay là đỗ nhỉ? Đó. Bên này thì là những cái luống rau lang. Về cơ bản ấy thì mình nhận thấy nhìn chung là những cái người Trung Quốc ấy, họ cũng rất là chăm chỉ và khá là thân thiện. Nhất là những cái người lớn tuổi ấy, thì thực tế là không có quá là nhiều khác biệt so với những người Việt Nam của chúng ta đâu. Họ cũng rất là thân thiện, vui vẻ thôi. Đó. Xem ở đây sẽ trồng cái gì. Ni hào. Vâng. Ni hào. 我看一下. 我看一下. 你做什么? Đây là gì nhỉ? Đây giống như là cái kiểu là chỉ là Nì bút tùng cô ấy nói là cô ấy không hiểu. Thực tế là chỉ là ý là chỉ là lấy những cái này lên thôi. Có nghĩa là cho đất nó sạch thôi. Đó, còn sau đó thì mới bắt đầu trồng cây. Giống như kiểu là bây giờ là nhặt cỏ thôi. Bên này thì cũng như vậy. Đó. Rau muống mọi người ạ. Những cái luống này có rau muống, rau lang. Ni hào à? Nì sân thì hào mà. Sân thì hào mà. Sân thì hào á? Sân thì hào. Mô hậu á. Mô hậu á. Mình vừa hỏi cô. Mô hậu. Đây là những cái cây lúa này. Đó, những cái cây lúa. Nè, chưa phát了吗? Chưa phát了吗? Măng á. Măng à? Măng vị trí bán á. Chưa ăn cơm luôn. Chưa ăn cơm trưa luôn. Xe này mà. Xe. Đây, mình sẽ tiếp tục di chuyển thôi. Và mình sẽ tiến sâu hơn vào cái ngôi làng của nông thôn Trung Quốc này để xem là trong ngôi làng đó thì đời sống của những người dân ở đây sẽ như thế nào. Đó, đây chỉ là một cái khung cảnh ở trước ngôi làng thôi. Mời các bạn sẽ tiếp tục di chuyển theo Linh nhé. Và đây Linh đang tiến gần vào với ngôi làng rồi đây. Ở hai bên cạnh đường này thì cũng còn rất là nhiều những cái khu vực đồng ruộng. Và hiện tại chủ yếu là thấy trồng rau lang thôi. Bởi vì là cái mùa lúa thì cũng đã qua rồi. Đó. Và con đường này thì mình thấy rất là đẹp luôn. Nó là một con đường giữa những cánh đồng và là đường bê tông. Ở đây thì có một cái ruộng, có một cái vườn rau nho nhỏ này. Đó, với những cái cây rau cải. Và mình thấy là khá là vắng vẻ. Cũng có lẽ là do là bây giờ đang là buổi trưa, cho nên là người dân người ta cũng nghỉ ngơi rồi. Đó. Đây, con xe đầu tiên, một con xe Toyota. Wow. Đây thì lại là một con xe BMW. Ngôi làng này thì theo đánh giá của mình là cũng có vẻ như là đời sống kinh tế ở đây cũng khá là tốt. Đây này, nhìn những cái xe của cái khu vực dân làng ở đây này. Ui, thật là không ngờ luôn đấy. Ở đây có một cái sân rộng, có vẻ là nơi trung tâm của ngôi làng ấy, cho nên là người ta cũng tận dụng để mà để xe luôn. Đó. Có lẽ là bây giờ mình sẽ để cái xe máy điện này ở đây và
sẽ đi quay xung quanh cái khu vực ngôi làng. Như mọi người có thể thấy đây. Wow, rất là nhiều ô tô đúng không? Bên Trung Quốc thì họ đây này, họ chuộng cái dòng xe này mọi người. Dòng xe này này, Toyota Crown. Đây thì là con gì nhỉ? Toyota gì nhỉ? Mặc dù là người Trung Quốc họ rất là không thích, rất là ghét người Nhật. Tuy nhiên là cái việc sử dụng xe Toyota thì lại rất là nhiều. Đó. Wow. Còn đây là cái quang cảnh của ngôi làng này. Đó. Bây giờ đang khá là nắng mọi người ạ. Buổi trưa cho nên là nắng lắm. Thời tiết sáng nay có vẻ se lạnh rồi, nhưng mà đến thời điểm hiện tại thì lại nắng nóng rồi. Đây này, lại là một chiếc Toyota Crown. Không hiểu sao là người dân ở đây người ta thích đi xe này thế nhỉ? Chắc là mình nghĩ là cái tư duy của họ về xe Nhật cũng giống như là những cái vùng nông thôn ở trên Việt Nam ấy. Nghĩ rằng là xe Nhật thì nó bền, nó tốt đấy. Thì đúng là nó cũng bền, nó tốt thật, cho nên là người ta mới sử dụng nhiều như vậy. Đây là những cái quầy bán hàng. Ni hào. Đó. Đây như kiểu là nơi trung tâm của làng ấy, cho nên là sẽ bán rất là nhiều những cái đồ. Ví dụ đây là những cái rau củ quả này. Đó. Đây có những cái củ khoai nữa này. Mình đang đi bộ quanh cái khu vực ngôi làng này. Đấy, những cái khung cảnh này thì rất là cũng như kiểu là những cái khung cảnh kiểu ở Việt Nam ấy mọi người nhỉ. Nhạo. Chụp pua. Đây. Đây là một cái ngôi làng khác này đó. À đâu, những cái chiếc xe khác chứ. Ui, làng này có vẻ giàu có đấy mọi người ạ. Mặc dù là nhà cửa thì mình thấy là cũng không phải là quá lớn đâu. Tuy nhiên là cái việc sử dụng xe ô tô rất là nhiều luôn. À đây lại có một cái gọi là một cái chuồng người ta quay vào để người ta nuôi những cái con gà. Những con gà khá là to, khá là lớn. Có những cái dạng tre nó cũng kiểu hao Việt Nam ấy mọi người ạ. Ngôi nhà này thì có hai cái cụ bà đang với cả một bé nhỏ nữa. Ni hào. Ni hào. Đúng là bên này người ta thích đi Toyota thật đấy. Toàn thấy Toyota thôi. Mà là Toyota Crown ấy. Thì như cái dòng Toyota Crown này là một dòng xe kiểu như là xe cổ của hãng Toyota ấy. Mình thì cũng không quá là am hiểu về xe đâu. Trung Quốc thì những cái xe nhập khẩu thì họ cũng đánh thuế rất là cao đấy, cũng không phải là thấp đâu. Tuy nhiên là so với Việt Nam thì thấp hơn. Với cả là ở Trung Quốc thì họ có rất là nhiều những cái hãng sản xuất xe ô tô. Vậy nên là cái việc người dân sử dụng xe ô tô nhiều thì đó cũng là một cái điều dễ hiểu thôi. Đó. Nhìn cái khung cảnh ở đây này mọi người. Đấy, những cái rặng tre, những cái bụi tre này với cả những cái con gà đang đi lại ở kia. Trời ơi, nó rất là giống một cái khung cảnh kiểu ở Việt Nam luôn đấy. Đây này. Nếu như mà mình không nói đến rằng đây là Trung Quốc thì có lẽ là mọi người cũng nhầm tưởng đây là một ngôi làng Việt Nam nào đó. Đấy. Đây này. Mặc dù là ở trong nông thôn thôi, nhưng mà có những cái tiệm tạp hóa cũng khá là lớn. Thì dù sao thì đây cũng là khu vực của cái, nói chung là một cái trung tâm của cái khu vực nông thôn ở đây. Cho nên là nhìn nó cũng khá là gọi là cũng không phải là quá là nghèo nàn hay là như nào đâu. Đó. Về đường phố thì mọi người thấy như nào? Có sạch sẽ không? Mình thấy thì tóm lại là được, sạch. Đúng không? Ui, cây này, cái khế kìa. Nhiều khế quá. Ở đây thì gần như là họ nhất định phải có ô tô ấy. Đây này, đây này. Gần như là nhà nào mà có con trai ấy, là họ nhất định là phải có ô tô. Bởi vì là phải có ô tô mới lấy được vợ, khổ lắm cơ. Những cái người trẻ Trung Quốc bây giờ là nhất là người đàn ông ấy là cũng áp lực đấy. Có nhà, có xe mới lấy được vợ. Có nhà, có xe thì chớ lại còn phải tiền, gọi là tiền để làm hồi môn ấy. Đó. Không đơn giản một chút nào. Cho nên là người ta có xu hướng mới có xu hướng là sang Việt Nam tìm vợ này kia, cũng chính là bởi vì là một trong những cái lý do này đây. Ở Trung Quốc ấy thì đàn ông sẽ phải, nói chung là có một cái quan niệm ấy, có một cái quan điểm ở trên mạng xã hội Trung Quốc ấy là những người Trung Quốc ấy thì đàn ông ấy thì họ sẽ phải chăm chỉ,
hơn rất là nhiều so với con gái để mà có thể kiếm tiền ấy, lấy vợ này kia đó. Còn bên Trung Quốc thì có một cái luồng thông tin khi mà họ suy nghĩ về Việt Nam ấy, là họ nghĩ rằng là đàn bà, con gái ở Việt Nam ấy thì chăm chỉ hơn là con gái ở bên phía Trung Quốc đó. Người Trung Quốc có một cái suy nghĩ như vậy đấy. Theo mọi người thì cái quan điểm đấy nó như thế nào? Nhiều năm về trước thì có rất là nhiều những cô dâu Việt Nam mà gọi là bị lừa bán ấy, bị môi giới bán sang Trung Quốc ấy. Và thực tế nhá, nói thật là mình đi quay những cái cô mà người Việt lấy chồng Trung Quốc ấy, thì đa phần ấy, cái người lừa toàn là người Việt Nam thôi. Có nghĩa là những cái người Việt Nam tự lừa nhau ấy, lừa nhau mà bán sang Trung Quốc ấy mọi người ạ. Lừa để bán cho những cái người đàn ông ở Trung Quốc. Đương nhiên là phải có người mua thì cũng mới có người bán rồi, đúng không? Nhưng mà tóm lại là những cái người Việt Nam, những cái người môi giới ấy, đó thì họ cấu kết và họ chủ yếu là từ những người đấy mà họ đi lừa bán rất là nhiều những cô dâu sang bên phía Trung Quốc. Nhất là nhiều năm trước ấy. Tính bằng ví dụ 20-30 năm trước chẳng hạn. Còn hiện tại thì chắc chắn là với cái sự truyền thông cũng như là với những cái luồng thông tin, những cái học thức, kiến thức bây giờ thì chắc chắn là để xảy ra những cái hiện tượng ví dụ như là lừa bán này kia thì chắc chắn là nó sẽ ít hơn rất nhiều rồi. Những cái dòng xe này thì mình cũng không rõ là ở bên Trung Quốc sẽ là bao nhiêu tiền. Nhưng mà theo như mình đoán, tại vì mình chưa kịp kiểm tra giá và bên này thì cũng không có mạng để mà mình vào để mình xem như thế nào. Để mình xem là giá xe này ở bên Việt Nam là bao nhiêu. Nhưng mà theo như cách đánh giá của mình thì mình đoán là có lẽ là chắc là vài trăm triệu. Ở đây có một mâm mọi người, có mấy anh đang nướng thịt này. Đấy, mọi người cũng ngồi nướng thịt với nhau rất là vui. Cũng như Việt Nam thôi mọi người ạ, không có cái gì gọi là nó quá là khác biệt đâu. Đi trong làng thấy cứ coi như là thấy 10 chiếc xe thì phải đến 7 đến 8 chiếc xe của Toyota và lại còn là Toyota Crown nữa. Không hiểu là ở bên này cái loại xe này nó có rẻ hơn so với bình thường không mà sao người ta mua nhiều thế không biết. Mà chủ yếu là toàn xe sedan nhé mọi người, có nghĩa là xe gầm thấp ấy. Đó, thỉnh thoảng sẽ thấy ui. Đây có 2 con Lexus luôn. 2 con Lexus luôn. Giống nhau luôn. Của nhà nào không biết nữa. Ni hào. Không biết là hai ông bà này đang có cái con gì đây. Cá mọi người ạ. Ni hào. Của Khan thì xem. Thấy gì chứ mẹ?鱼。Nỉ mai à? Mai à? Mải à? Mua chứ không phải bán. Tuốt sở chén y chi này. Thèm á. Nếu muốn mãi rồi, nếu mạnh chứ phải lớn. Cái này rất rẻ mà, đúng không? Rất là rẻ. Đây này. Đó. Như nào? Đây này. Wow. Đấy, 2 chiếc xe Toyota Crown này, đó. Nhà bên này thì không đẹp đâu mọi người nhỉ. Cái kiểu thiết kế của họ không đẹp mắt đâu. Trung Quốc thì họ tóm lại là họ rất là ghét Nhật Bản đấy. Theo như mà mình biết ấy, thì họ rất là ghét Nhật Bản. Đến cái thời điểm hiện tại trên những bộ phim truyền hình của Trung Quốc ấy, họ vẫn làm rất là nhiều những bộ phim mà liên quan đến kháng chiến chống Nhật này kia. Tuy nhiên là việc sử dụng xe ô tô toàn thấy xe Nhật. Nhiều xe quá. Trong này kìa. Trong này là chắc là cũng là 1-2 ngôi nhà nào đó thôi. Đó. Uầy, xa ở đó 2 chiếc xe ô tô luôn. Lại bên này cũng vậy đây. Nhà này cũng vậy đây. Đấy. 2 chiếc xe ô tô kìa. Đó. Mặc dù cái con đường trong làng này, con đường này thì là một con đường bê tông. Nói chung là để mà tránh nhau là cũng hơi khó đấy. 2 xe ô tô mà đi ngược chiều mà tránh nhau là cũng hơi khó đấy. Tuy nhiên là mọi người sử dụng xe rất là nhiều. Xe ô tô á. Đây có cái chuồng lợn này. Có mấy con lợn. Đấy,
Nhà trong này cũng vậy, cũng có 2 chiếc ô tô kìa. Đó, nhà nào mà có con trai mà không mua được ô tô thì chắc là khó lấy vợ lắm. Ở đây thì có những cái luống rau muống. Luống rau muống, đấy. Xong còn rau lang. Gà người ta cũng thả rông như vậy thôi. Ở nông thôn thì thế là cũng không quá khác so với Việt Nam. Nhưng mà ít thấy chó mọi người ạ. Ít thấy chó chạy nhảy ở ngoài đường, toàn thấy gà. Đây này, ở đây có một cái gọi là một cái kho để đựng hàng. Và đây chắc chắn là hàng của những cái người dân trong làng rồi. Ở đây thì họ sẽ không đến gọi là không đến tận nơi, phát đến tận nhà đâu, mà họ sẽ tập trung ở tại một cái kho ở trung tâm như vậy. Sau đó thì những ai có hàng ấy thì người ta sẽ ra đây và người ta quét mã và lấy ở đây thôi. Đó, chứ không phải là đến từng nhà như kiểu là ở bên Việt Nam của chúng ta ấy, là đến phát tận nhà đâu. Mà shipper ấy, người ta sẽ đưa đến cái vị trí đó. Đấy. Còn những ai có hàng thì người ta tự ra lấy. Đây là một cái mô hình khá là phổ biến ở Trung Quốc, và mình không ngờ là ở nông thôn thì người ta cũng làm như vậy. Một ngôi làng nông thôn của Trung Quốc nhưng mà thực tế là trông không khác gì Việt Nam. Đây, khi mà tiến sâu hơn vào với phía bên trong ngôi làng thì mình thấy là có mấy người đang gọi là đang sử dụng những cái hòn đất ấy để mà đắp lên, và giống như kiểu là đang chuẩn bị nấu nướng một cái gì đó ở đây. Đó. Nì chai chua sần mơ. Chai chua sần mơ. Sao dạo à? Sao dạo? À, tôi dạo chi à, thì mới phăng chi chứ. Nướng gà. Yao chi. À, thế là hóa ra là họ chuẩn bị nướng gà. Hay nhỉ? Đắp những cái bếp bằng đất. 你们越南没有这样子的做法吗？ Của Việt Nam. Hay nhỉ? Đấy, tại vì hôm nay là một cái ngày cuối tuần cho nên là những cái người trong gia đình này thì họ tổ chức ăn uống vui chơi với nhau thôi. Đó, chứ không phải là một cái ngày lễ gì đặc biệt đâu. Hay thật. Tuy nhiên là mình đến khá là sớm. Nếu mà đến vào cái lúc mà người ta đang nướng thì có lẽ là sẽ trông sẽ rất là hay. Đây, nhà này anh ấy có một cái con mèo trông đeo một cái vòng đeo cút tháo. Đó, khi mà đi đến đây thì lại thấy một cái sân để xe khác này. Và bây giờ ở đây thì đang có nào, xem nào, 3 này, 6 này, 8 chiếc xe ô tô cũng đang đỗ ở cái khu vực cái sân này. Và cái chiếc Toyota Crown ban đầu mình cứ nghĩ là rẻ khoảng 300-400 triệu thôi. Tuy nhiên là theo cái gọi là theo cái câu trả lời của chị vừa rồi thì chị bảo là khoảng hơn 30 vạn. Thì cũng phải hơn 1 tỷ rồi đấy mọi người ạ. Cũng không rẻ đâu. Đó. Thế mà trong làng này thì thấy đi xe đấy nhiều lắm. Đó, làng này có vẻ là, nếu vậy thì làng này là một cái ngôi làng cũng gọi là thuộc diện giàu có ở Trung Quốc đấy chứ nhỉ. Đây là một ngôi làng nông thôn thôi. Ở đây mình phải đếm được nào, 1, 2, 3, 4, 5, 6 chiếc xe. Với chủ yếu là những cái thương hiệu của Toyota này. Trong cái 6 chiếc xe ở đây, 7 chiếc ở bên này nữa, 7 chiếc thì có tới, xem nào, có tới 5 chiếc là của Toyota rồi mọi người ạ. 5 chiếc của Toyota. Ở những cái khu vực nông thôn thì cũng gắn những cái cây camera như này. Tóm lại ở Trung Quốc thì đâu đâu cũng là camera. Đi đâu là cũng có người gọi là quan sát mình, cho nên là vừa là rủi ro mà cũng vừa là gọi là an ninh, an toàn. Đó, có vấn đề gì là người ta thấy luôn. Rất là nhiều những cái bụi tre, rặng tre luôn. Ui, khung cảnh chỗ này rất là mát mẻ và đẹp này. Đó. Đấy, chỗ này có những cái cây tre nó kiểu như là nó đổ sang một bên đấy, tạo thành một cái hình ảnh khá là đẹp mắt. Đó, đây lại là một cái nhà người ta bán tiệm tạp hóa. Những cái ngôi nhà ở đây thì rất là đơn giản như vậy thôi. Có những cái khu vực người ta giàu hơn ấy, thì người ta sẽ gọi là ốp đá, ốp cái gạch ấy, ốp gạch hoa ấy, kiểu ốp gạch hoa ấy, vào cái tường nhà luôn. Đó thì cứ càng ở những cái khu vực nông thôn thì người ta lại càng chuộng xe Nhật. Kể cả nông thôn của Trung Quốc hay nông thôn Việt Nam cũng vậy thôi.
Ở Việt Nam của chúng ta thì cũng có cái tư duy là xe Nhật thì sẽ tốt, lâu, nói chung là dùng được lâu, bền, đúng không? Ít sửa chữa. Thì bên Trung Quốc cũng như vậy. Cứ càng ở gần nông thôn thì lại càng nhiều Toyota đây này. Nhà này thì 2 xe và cũng lại là 2 xe Toyota. Và nhà trên này cũng vậy nhé, để mình cho mọi người xem. Kia kìa, đó cũng là Toyota luôn, trong kia kìa. Đó. Bây giờ thì lại tiếp tục di chuyển lên đây xem nào. Ở đây thì có một cái miếu của Thành Hoàng, miếu Thành Hoàng làng. Và đây, mình sẽ dừng xe và quay ở đây một chút. Còn đằng trước này lại là một ngôi trường rồi. Đây này. Đó. Giờ này thì đang buổi trưa. Bây giờ buổi trưa thì các bạn ấy chắc đang ngủ, cho nên là kín cổng rồi, gọi là khóa cổng rồi. Còn đây là khu vực Thành Hoàng này, Thành Hoàng làng, miếu. Và phía trước đây nha, còn có một cái giếng cổ nữa, người ta đã đậy nắp lại rồi. Và ở đây thì mình thấy có những cái vòi ấy, những cái vòi đây này. Nhưng mà những cái vòi này thì cũng đã, chắc là ngày xưa người ta sử dụng nước ở đây, tuy nhiên là đến bây giờ thì họ không còn sử dụng nữa. Hoặc là kia còn một cái chỉ để sử dụng cho cái việc là tưới tiêu thôi, gọi là tưới rau các thứ thôi, chứ còn không, nhìn như vậy thì chắc là không sử dụng rồi. Bên này là một cái căn nhà người ta nuôi gà, những con gà trống. Những con gà trống này thiến chưa nhỉ? Chắc là có thiến rồi. Dưới chân của những con gà người ta có những cái gọi là những cái người ta buộc vào chân ấy, buộc vào chân của con gà ấy, thì có lẽ là đấy là ký hiệu là có thể là đã thiến gì đó. Đấy, cái buộc màu xanh xanh thôi nhưng mà nhìn nó hơi khó. Ở bên ngoài mình nhìn thì dễ nhưng mà trong này thì chắc là không nhìn thấy đâu. Đó. Và đây là khu vực Thành Hoàng này. Vào những cái ngày có lễ của cái địa phương ở đây thì có lẽ là mọi người cũng sẽ ra đây và thắp hương, bày bàn thờ. Đó. Thì đây là một cái phong tục, một cái văn hóa giống với khu vực miền núi ở Việt Nam. Đó. Thì là những cái ngày lễ Tết, hoặc là ví dụ như là vào ngày 30 Tết ấy, cái ngày mà giao thừa ấy, thì mọi người sẽ đem những cái đồ ví dụ như là xôi, là gà sẽ ra bày bàn thờ ở đây này. Đó. Bây giờ thì lại tiếp tục di chuyển nhé, để xem là ở những cái con đường tiếp theo thì chúng ta sẽ thấy những cái loại xe nào khác không. Cơ bản là cũng là do giao thông của họ nữa. Giao thông của họ thì đất của họ rộng, giao thông thì thoải mái, cho nên là cái việc đi ô tô nó cũng rất là thuận tiện đấy. Chứ còn mà Việt Nam mà giờ mà cái thuế mà nó thấp, cái thuế mà nó thấp như bên Trung Quốc thì chắc xe cũng đầy đường mọi người ạ. Cái chiếc xe này đi qua đằng sau lưng mình nhưng mà người ta không còi luôn. Người ta ít sử dụng còi lắm, mặc dù là mình đang chắn đường của họ. Đó. Người ta rất là hạn chế cái việc sử dụng còi. Đó, bên này thì cũng ní hảo. Đó, ní hảo. Đấy, bên này cũng có những các cô trong làng, trong xóm, người ta cũng ra ngồi trò chuyện với nhau. Thực ra thì mình thấy là nông thôn ở Trung Quốc và nông thôn ở Việt Nam ấy, nó không có quá nhiều khác biệt đâu mọi người ạ. Kể cả về cách xây dựng những cái căn nhà này, hay là về cái tính cách của những con người ở nông thôn này. Đó, họ cũng đều rất là thân thiện thôi. Nhiều nhà khi mà mình đi quay như vậy nhé, người ta còn rủ vào ăn, gọi vào ăn cơm. Mỹ hảo. Mỹ hảo. Nỉ tua ta lờ. Chuyên nào lỉ á? Wo去玩. Nỉ mân niên trí. 5 niên trí. Hai bạn này lớp 5. Hai bạn này lớp 5. Và bạn ấy vừa hỏi mình là các bạn đi đâu? Các bạn muốn đi đâu? Trẻ con ở những cái ngôi làng này thì người ta cũng tóm lại là thấy mình cầm máy quay là bọn nó cứ chạy đến và bọn nó hỏi thôi. Bọn nó cũng rất là tò mò về mình và hai người bạn. Cứ đi dạo quanh trong làng. Su chưa tua xảo chén à? Chưa. Mình đang hỏi chú này cái xe này bao nhiêu tiền? Chưa. Chưa. Tua xảo chén à?
M1C. Chú này chú cũng không biết. Không biết ai là chủ xe đây. Ừ. Đó. Mình đang muốn hỏi là cái xe Toyota, cái hãng xe mà nhiều người dân ở đây sử dụng nhất là bao nhiêu tiền. Tuy nhiên là hỏi chưa đúng người rồi. Bây giờ mình đang chờ mấy cô này. À gì? Tuột sở chén ý cưa. 什么？ Tuột sở chén ý cưa. 多少钱一个啊？这个球啊？嗯，多少钱一个？多少钱？我是越南，我是越南我。你想问嘛？那现在别起了。这个球不知道人家买多少钱？不知道啊。不是我。À, 不知道. Cô này cô. Đấy, mình đã hỏi cả mấy người dân ở đây không ai biết. Không ai biết luôn. 30 30-40万。34 30多。 À, 30 多 à, ok, xe xe. Khoảng 34 vạn mọi người. Ui, 34 vạn là cũng hơn 1 tỷ rồi đấy. Đó. Và trong làng này thì mình thấy rất là nhiều những chiếc xe Toyota kiểu như vậy. Một cái khung cảnh rất là yên bình của làng quê nông thôn Trung Quốc. Đó, bây giờ thì mình sẽ tiếp tục di chuyển tiếp. Chú cầm xe cho, làm đi. Đấy. Không cầm ơi. Còn cái bạn này bạn bắn mãi chưa được. Thôi có lẽ là bây giờ thì mình sẽ lại di chuyển tiếp thôi. Ok ok. Ui có xe đằng sau anh ạ. Thưa quý vị, vừa rồi thì Linh đã vừa đi quanh một vòng khu vực ngôi làng thuộc nông thôn Quảng Tây Trung Quốc này. Và theo như nhận xét của mình là mình thấy những cái người dân ở đây thì họ cũng rất là thân thiện, rất là hòa đồng thôi. Họ cũng khá là vui vẻ khi mình đưa ra những cái câu hỏi để mà hỏi họ ấy. Đó. Mặc dù là bây giờ cũng buổi trưa thôi, tuy nhiên là họ cũng đang làm việc khá là chăm chỉ ở ngoài đồng, ngoài ruộng. Về cơ bản là họ cũng không quá nhiều khác biệt so với những cái người dân, những cái người ở nông thôn của Việt Nam chúng ta đâu. Thêm nữa là cái đời sống, cái mức sống của cái ngôi làng này thì cũng khá là tốt. Với rất là nhiều những cái chiếc xe ô tô đậu trước cửa, rất là nhiều những chiếc xe Toyota Crown. Đó, họ mặc dù ghét Nhật Bản nhưng mà họ lại sử dụng rất là nhiều những cái xe của đất nước Nhật Bản. Đó, những cái chiếc xe Toyota. Và có lẽ là bây giờ thì Linh xin phép tạm dừng video clip này tại đây để tiếp tục di chuyển đến những địa điểm khác ở Trung Quốc để quay thêm những cái tập tiếp theo. Rất là mong nhận được sự ủng hộ từ quý vị khán giả đến với kênh của Linh bằng việc là like hay là comment hay là đăng ký kênh. Xin chào và hẹn gặp lại.